cả nhà, chúng ta lại đến với phòng công nghệ cao và hôm nay thì mình sẽ cùng cho mọi người theo dõi một cái đôi môi rất là đẹp, gợi cảm và quyến rũ này, vừa thực hiện xong này. Với trường hợp tình trạng trước của môi vị khách hàng này là hình trước là lạm dụng xăm quá nhiều, lạm dụng son quá nhiều và khiến cho cái môi của mình bị thâm đi và nó mất đi tự nhiên, đúng không? Và nó làm cho khách hàng mình trở nên phụ thuộc vào son nữa. Và hôm nay thì khách hàng đã quyết định đến Dr. Hải Lê để cải thiện tình trạng đó và giúp cho mình có một cái đôi môi trở nên căng mọng hơn và quyến rũ hơn đấy ạ. Mặc dù vừa thực hiện xong này nhưng mà cái môi rất là đẹp này. Mình sẽ cùng hỏi chị khách hàng xem là cái đôi môi của mình khi mà mình thực hiện thì mình có cảm thấy đau không? Có đau một chút thôi ạ. Đau nhưng mà vẫn trong khoảng thời gian mình chịu được, đúng không? Không sao hết. Nhưng mà chị em làm đẹp thì phải chấp nhận là chị đau một tí xíu, đúng không ạ? Đấy. Và quá trình thực hiện môi là cái được chị kỹ thuật viên chia sẻ đó chính là màu đỏ cam này, và đồng thời là kết hợp thêm collagen để tạo độ bóng như mọi người nhìn thấy đi ạ. Mọi người tăm bông chị nhé. Mình có thể nhìn thấy được là cái độ bóng của môi khi vừa thực hiện xong ạ, màu rất đẹp và tươi nhá. Và với cái tình trạng môi này thì sau khoảng 3 đến 5 ngày thì là cái đôi môi này mình sẽ bong đi và sẽ trả lại cho mình một cái bờ môi trở nên gợi cảm hơn, đúng không ạ? Đấy, chắc mình cũng thấy sẽ nhìn ở đây. Đấy, mình cũng để nghiêng cho mà rồi ở góc nghiêng như thế này. Xin chào bạn Mai Anh Nguyễn, giá phun môi bao nhiêu đấy ạ? Giá phun môi sẽ tùy thuộc vào tình trạng môi của bạn nữa, cho nên là bạn nào muốn biết chi tiết về giá thì bạn có thể inbox cái tình trạng môi của mình nhá. Đấy, sẽ quay mọi góc nhìn của cái đôi môi này rất đẹp ạ. Thông thường trước thì mọi người thường là ít để ý cái viền môi, nhưng mà sau khi mà phun môi xong rồi ấy, thì thường mọi người thấy cái viền môi của mình rất là đẹp và rõ nét này. Đấy ạ, viền môi rất là rõ nét, đúng không ạ? Tạo một cái khuôn môi của mình trở nên trái tim và mềm mại hơn rất là nhiều đấy ạ. Mọi người có thể nhìn thấy không ạ? Vừa thực hiện xong nhá, không hề có chút son nào hết nhá. Đấy, mọi người đang hay sao cái màu nó lại tươi như thế, nhưng mà đây là cái màu, đúng là cái màu phun như bình thường mọi người nhá. Đấy ạ. Và sau khoảng 3 năm ngày rồi thì những cái vết màu mực này nó sẽ bong đi một lớp bên ngoài, và sau đó thì cái màu môi của mình sẽ trở nên chân thật nhất này. Bạn có ưng với cái dáng môi này không? Mình ưng với cả cái màu môi của mình. Rất là tự nhiên, đúng không? Bởi vì cái gương mặt mình nó hơi bị xỉn hơn một chút ấy, thì cái màu đỏ cam nó sẽ làm cho gương mặt mình tươi hơn và dạng người hơn này, và cái đôi môi của mình sẽ trở nên là gợi cảm hơn, quyến rũ hơn, đúng không? Tự tin hơn, không phải lúc nào cũng phải là kè lên mình một thỏi son, nó làm cho cái mình bị phụ thuộc vào, cho nên là cái mà trong son này nó cũng rất là nhiều chì, đúng không? Nó là càng ngày thâm hơn. Thì bạn tìm hiểu Dr. Hải Lê là có ai giới thiệu hay là mình tự tìm hiểu đến? Tại vì trước kia thì mẹ chồng mình có làm đây rồi. Nên mẹ chồng đưa đến để làm. Mẹ chồng rất là tâm lý, đúng không? Đấy, chúng ta cùng thấy ạ, vừa thực hiện xong mọi người nhá. Vâng, nhưng mà không bị lộ một chút nào luôn nhá. Mọi người nhìn cứ tưởng đánh son nhưng mà khi mà nhìn đi vào và thấy không có một chút nào luôn ấy. Rất đẹp phải không ạ? Với cái kỹ thuật phun vi điểm cùng với cái màu mực phun thì sẽ rất phần trăm từ tự nhiên này, nó sẽ làm cho màu mực phun của mình trở nên lâu dài hơn và duy trì trở nên hoàn hảo hơn, đúng không ạ? Vừa thực hiện xong đấy mọi người nhé. Rất tuyệt vời phải không ạ? Màu mực phun rất là đẹp, đi quay đến vị trí nào, bóng ở vị trí đó, đó chính là cái độ phủ collagen giúp làm cho môi mình sẽ trở nên căng mịn hơn và mềm mại hơn này. Đấy, rất đẹp. Rồi, và như vậy là mình đã vừa cảm ơn vị khách hàng đã cùng chia sẻ cho mọi người đã biết là quá trình phun môi collagen 3D tạo Dr. Hải Lê và đồng thời là phần môi thâm của mình. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng xin chào lại mọi người livestream tiếp theo nhé. Cảm ơn vị khách hàng rất là nhiều ạ.